100 giò, đồ ngon hoặc là 200 luôn, là 300, cái kia 130 là 400 b. Dạ. Không khổ hết còn xương má. Dòng 8 giờ mới qua đây ăn sáng được nè. Bên này. Dạ, mẹ ăn trước đi. Đi con ăn nguội mà. Con ăn gì? Hả? Đồ này đây nhanh. Như nhau cả nè. Không ăn gì tê. Nó nóng, từ để nó nguội xíu. Bữa ăn. Cái phần lâu rồi. Dạ, đúng rồi. Hỏi lên. Hỏi lên. Rồi giờ mẹ biết lâu có đâu kịp. Coi đây ớt xanh đấy vậy không? Dạ. Sao gì? Ở đây không có gầu như trên kia nhưng mà có gầu như trên kia. Biệt nhân ngoài thi hả? Em sợ bị trộm lấy hả? Đang ngồi ngó nè. Nắng quá nắng luôn á. một cái trứng cút rang đen.
Rồi gì đó chứ đây là Con uống gì không? uống nước con uống trà không? Trà chanh hay trà đào không? Con uống trà đào. Trà đào, rồi uống trà đào. Một đào bạn bé. Rồi bánh tráng trứng gà một cái. Rồi 2 chén trứng cút. 2 chén trứng cút nướng. Một trứng cút ramen. Trà đào. Chị ai đẹp với ta? Không, đây là con viết cậu thẻ. Gì đây đẹp rối? Không, Hả? Viết cậu thẻ hả? phải có Ô ly. ô ly. Anh Vin thì viết Này chứ sao? cấp 2 cho nên nó ngoáy. Đây trà đào. Đây trà đào. Có thịt. Ok. Rồi nóng nha. Cho chừng bỏng nha. Xịt từ ớt không? Cỡ xịt từ ớt lên. Múc bang. Đây là chi múc bang chứ không phải là ni múc bang. Ủa, con cũng biết niêm ban. À, chị có anh đi múc bang không? Có luôn hả? Rồi xin luôn. Mời, xin mời. Nấu. Ăn đi. Hả? Là trứng cút nước. Cái nổ này. Béo béo đúng không? Đó, lòng đào. Còn lòng đào. Hết nóng không? Đỡ đỡ. Nó giòn. Giòn đúng không? Sao mà nó xèo con? Hả? Đây là trứng cút ramen. Trứng chén. Kéo cắt nha. Chắc chị đi ăn giặt Nha Trang. Xin mời. Mới bị nhổ răng cho nên khó ăn.